hiện tượng kỳ quái. Đó là một hệ thống phức tạp nhất mà chúng ta biết trong vũ trụ. Hành tinh đó là trái đất. Và chúng ta cũng chỉ mới bắt đầu mở khóa bí mật của nó. Chúng chính là nhịp tim của đại dương. Nhưng vẫn có một bí mật. Nó sẽ giống như là một chiếc xe đi du lịch. Nó chạy với vận tốc là 40 km/h. Một số có thể nổi giận. Bạn sẽ thấy nước chảy vào các tàu điện ngầm, nước có tại các trung tâm thương mại thế giới. Chúng được gọi là thủy triều. Nó được tạo ra bởi sức hút của mặt trăng và mặt trời, nghiêm trọng hơn bởi thời tiết và đất đai, và giữ quyền lực để kích hoạt một số thảm họa nguy hiểm trên hành tinh. Hãy cùng theo dõi trong chương trình Bí ẩn của trái đất. Thủy triều. Ngay cả từ không gian, rõ ràng là một tính năng tách trái đất khỏi tất cả hành tinh còn lại trong hệ mặt trời này. Hơn 70% bề mặt của nó được bao phủ bởi nước. Nơi biển gặp đất liền, nước dâng lên và rơi vào các mô hình dự đoán được gọi là thủy triều. Nhưng mà kiểm tra chặt chẽ hơn cho thấy đôi khi thủy triều này mất kiểm soát. Khi thủy triều tiến chạm vào bờ biển thì nó có vẻ hơi hiền lành, nhưng mà thủy triều thực sự có một sức mạnh vô cùng khủng khiếp. Điều gì làm cho nhịp tim nhẹ nhàng thành cơn thịnh nộ đại dương ở một số nơi trên hành tinh như vậy? Ở đây, trong một đầu giào dài 80 km ngoài bờ biển phía đông của Canada, thủy triều được biết đến rất cực đoan. Đây là vịnh Fuji, nơi có thủy triều cao nhất hành tinh. Một thủy triều cao điển hình là từ khoảng 2 đến 4 feet, tức là 60 đến 120 cm. Nhưng trong suốt cả năm, thủy triều trong vịnh Fuji có thể tăng lên hơn 15 mét. Đó là chiều cao của một tòa nhà 5 tầng. 115 tỷ tấn nước đã chảy vào vịnh Fuji và 115 tỷ tấn nước chảy ra khỏi vịnh. Để đạt điều đó trong bối cảnh lực của nước di chuyển ra vào khỏi vịnh Fuji, nó cũng sẽ tương đương với khoảng 8.000 đầu máy kéo nước. Tải trọng lớn của nước di chuyển ra vào, và vịnh Fuji thực sự nghiêng về tỉnh Nova Scotia. Nó qua lại 1/16 inch của mỗi chu kỳ thủy triều. Nếu như năng lượng của những thủy triều này có thể được khai thác, thì chúng có thể tạo ra 10.000 MW điện. Nó đủ cung cấp năng lượng cho hơn 3 triệu ngôi nhà mỗi ngày. Những thủy triều mạnh mẽ không chỉ đạt được chiều cao thẳng đứng tuyệt vời, mà chúng còn trải rộng gần 320 km bờ biển. Như vậy, khi nước rút lui, nó sẽ cho thấy hàng trăm ngàn mẫu Anh của đáy đại dương. Lúc này chúng ta đang ở trong lúc thủy triều rút ở cảng Amma. Và nếu thủy triều lên thì tôi sẽ đứng dưới 2 mét nước. Thủy triều tiếp tục đi xuống, tôi có thể đi bộ ra khoảng 2 đến 3 cây số. Nhưng bí mật nào đã thúc đẩy dùng nước bí ẩn trong vịnh Fuji? Tất cả thủy triều trên trái đất, bất kể là cực đoan hay được hỗ trợ bởi một lực từ không gian. Thủy triều chủ yếu là do ảnh hưởng hấp dẫn của mặt trăng, và đến một mức độ thấp, đó là mặt trời.
Mặt trăng hút về phía gần trái đất nhiều hơn nó hút vào trung tâm, khiến cho mặt gần phình ra phía mặt trăng hơn một chút, và nó cũng hút vào tâm nhiều hơn ở phía xa, làm cho phía xa nó cũng phình ra từ trung tâm. Như vậy cả hai bên nó bị phình ra. Phần phình này bao gồm nước phồng lên trên mặt trăng và tránh xa mặt trăng đến một mức độ thấp hơn về phía mặt trời và tránh xa ra mặt trời. Và khi mà mặt trăng xoay quanh trái đất và hành tinh quay quanh mặt trời, thì lúc đó các phần thủy triều này sẽ làm cho nước dâng lên và giảm, từ đó nó tạo ra thủy triều lên xuống. Thủy triều ở vịnh Fundy bắt đầu với lực hấp dẫn của mặt trăng, nhưng chúng cũng được đưa đến mức cực đoan bởi hình dạng phễu độc đáo của vịnh. Khi nó nhô ra từ biển, đầu của nó dạo nhanh chóng và bị thu hẹp, trở nên cực kỳ đông cạn. Khi thủy triều lao vào, nước sẽ đổ đầy lên. Nhưng có một bí mật khác, nó thúc đẩy thủy triều lên đỉnh cao đáng kinh ngạc. Ngoài những con sóng nhỏ mà bạn nhìn thấy ở trên bờ biển, có một chuyển động lắc lư tổng thể lớn trong bất kỳ nguồn nước nào. Trong vịnh Fundy, thời gian cần cho chuyển động lớn này nó đi từ miệng vịnh đến bờ và ngược lại là khoảng 12 giờ đồng hồ. Kể từ khi thủy triều xảy ra tăng và giảm khoảng 12 giờ mỗi lần. Tại thời điểm chính xác, nước sẽ quay trở lại miệng của vịnh. Thủy triều cao khác để đẩy nó trở lại. Và điều này sẽ củng cố khuếch đại thủy triều lên đến 15 mét. Không phải 2 giờ trước, những chiếc thuyền cao hơn 4,5 mét ở vạch nước cao. Dấu nước cao đó là sự thay đổi màu sắc mà bạn có thể thấy ở đó, ở giữa bóng tối và ánh sáng. Những chiếc thuyền, giờ thì chúng đang ở trên đáy biển. Trong hàng trăm triệu năm, thủy triều ở vịnh Fundy đã tạt vào tảng đá sa thạch, tạo ra những cấu trúc bờ biển đầy ấn tượng. Nó giống như là những đống biển cao chót vót trong như những bông hoa khổng lồ. Theo thời gian, khi xói mòn bờ biển tiếp diễn, các ngăn xếp biển này về cơ bản sẽ sụp đổ và cái mới sẽ hình thành. Thủy triều ở vịnh Fundy không chỉ làm xói mòn bờ biển mà còn có khả năng sát hại. Mọi người cũng thường tự mình đi dạo hơn 1 cây số thì thủy triều rút. Ngày 20 tháng 1 năm 2012, đã có 2 ngư dân bị chết đuối khi đang tìm kiếm bẫy tôm hùm trong thời gian thủy triều rút ở vịnh Fundy. Thủy triều trong vịnh Fundy đã đi vào với tốc độ là 2,14 cm mỗi phút. Vì vậy chúng cực kỳ nhanh. Bạn có khả năng có thể sẽ bị cuốn trôi khỏi những dòng thủy triều mạnh này. Vịnh Fundy có thể sẽ có thủy triều đại dương cao nhất trên trái đất. Nhưng phần nửa trên khắp hành tinh có một loại thủy triều còn nguy hiểm, và nó cũng quy định vịnh. Có một nơi trên trái đất, nơi mà thủy triều cực đoan đôi khi có thể là ẩn mình. Bờ biển phía đông của Trung Quốc. Ở đây, ngay phía nam Thượng Hải, vùng biển Nam Trung Hoa chạy qua vịnh Hàng Châu hình thành nút Cổ Chai. Nhưng khối nước lên miệng hẹp của sông Tiền Đường, thủy triều tạo thành một làn sóng nước dài mà con sông tương phản như hiện nay. Nó tăng tới 9 mét và di chuyển với mức là 40 km/h. Nó được gọi là thủy triều. Không giống như thủy triều bình thường, hiện tượng thủy triều này xảy ra khi một thủy triều tới mạnh tạo ra một làn sóng nước đẩy nó lên con sông hẹp hoặc là trở ngược lại dòng chảy.
Sóng đứng hình thành là bởi do nước đang tích tụ không thể tiêu tan đủ nhanh vì thủy triều đang dâng lên rất nhanh. Và ở sông Tiền Đường, thủy triều luôn cao 9 mét. Sông Tiền Đường thủy triều xảy ra 2 lần một tháng khi mặt trời và mặt trăng tập hợp lực hấp dẫn của chúng trên trái đất. 2 lần mỗi tháng khi chúng ta có mặt trăng mới hoặc là trăng tròn, khi mặt trời và mặt trăng và trái đất được canh chỉnh, thủy triều nó sẽ dâng lên. Bởi mặt trời thêm vào thủy triều được nâng lên bởi mặt trăng, do vậy bạn sẽ có được thủy triều cao, đặc biệt rất là cao. Chúng được gọi là thủy triều mùa xuân. Khi trăng tròn mới có thể tạo ra thủy triều cực cao. Có một bí mật thiên thể khác mang đến sự cực đoan. Hàng năm vào ngày 18 tháng 8 âm lịch, hơn 170.000 khách du lịch tham gia lễ hội thủy triều sông Tiền Đường. Nó trùng khớp với phân chia mùa thu khi trung tâm của mặt trời nằm trên cùng một mặt phẳng với đường xích đạo của hành tinh và lực hấp dẫn ở đỉnh điểm của nó. Đó là khi sông Tiền Đường nó tạo ra một lỗ khoan lớn nhất trên hành tinh. Con thú bông đã tạo ra âm thanh sấm sét và sức mạnh của hàng ngàn con ngựa phi mã. Ngay cả những người lướt sóng đẳng cấp thế giới cũng đang kiểm tra số phận khi cưỡi sóng gầm. Chúng có một lực mạnh, trong số trường hợp có thể sẽ nhổ cả rễ cây. Do vậy đó là một lực lượng mà các lỗ khoan thủy triều di chuyển lên thượng nguồn, làm cho chúng rất nguy hiểm. Kể từ khi ngày thủy triều bắt đầu hơn 2.000 năm trước, thủy triều đặc biệt này đã được biết đến như là rồng bạc. Những khán giả tò mò thường bị cuốn trôi do họ đứng quá gần mép nước. Vào năm 2011, gió và mưa mạnh từ bão Nanmadon đã khuếch đại lỗ khoan lên đến 21 mét chưa từng có. Và ngay cả người phóng viên này cũng không thể ngờ đến. Gần 20 năm trước đó, vào năm 1993, lễ hội thủy triều cũng đã cướp đi 19 mạng sống, một thảm họa tồi tệ nhất của con sông được ghi nhận. Các khoang thủy triều di chuyển ở mức là 40 km/h. Đó là đặc trưng của khoang thủy triều Tiền Đường. Nó giống như bạn bị một chiếc xe du lịch ở khoảng tốc độ 40 km/h tông trúng. Trong khi sự tàn sát mang thủy triều trên sông Tiền Đường thường xảy ra mỗi năm một lần, thì có một nơi khác trên hành tinh nơi chúng xảy ra mỗi ngày. Thoạt nhìn, đại dương thủy triều trên trái đất có thể trông giống như là sự chuyển động nhẹ nhàng của nước. Nhưng các nhà khoa học đang khám phá ra bí mật để giải thích tại sao một số thủy triều có một dịch bạo lực. Ngay bên ngoài Anchorage, Alaska, đó là trung tâm Tenega Arm, một nhánh của Cook Intel dẫn đầu từ vịnh Alaska và Thái Bình Dương. Vùng biển hùng vĩ của nó giáp với dãy núi Chugach hùng vĩ. Nó thu hút cá voi beluga, đại bàng hói và cả gấu đen. Nhưng 2 lần mỗi ngày, một loại sinh vật khác xuất hiện. Nó được gọi là cánh tay thủy triều Tanagan, một bức tường hoang dã của nước di chuyển vào vịnh 24 km/h.
Trong Turnagain có một bộ điều kiện đặc biệt làm cho nó trở nên độc đáo, nơi mà thủy triều khoan xảy ra mỗi ngày. Và trên thực tế, đây là nơi duy nhất ở Mỹ nơi chúng diễn ra thường xuyên. Bí ẩn hình thành các lỗ trong cánh tay của Turnagain là đường thủy hẹp nông nối về với đầu vào của khúc, một vùng nước lớn với phạm vi thủy triều lớn nhất ở nước Mỹ. Sự khác biệt giữa thủy triều thấp và cao trong khúc Intel có thể lên đến 10,5 mét. Bản thân của Turnagain Arm, vì nó kết nối với đầu vào của khúc sâu hơn, vì đó khi thủy triều xuất hiện có một khối nước chảy vào, không còn chỗ nào để thoát ra. Và tại cửa của Turnagain Arm, kênh 21 km nhanh chóng bị thu hẹp đến 3 km và sau đó mỏng ra thậm chí nhiều hơn chiều dài 64 km. Sự thu hẹp đột ngột này làm cho thủy triều có thể tạo ra những cơn sóng. Đỉnh hoặc là điểm cao nhất của sóng truyền vào tốc độ nhanh hơn so với đáy sóng, làm cho sóng bị nghiêng. Mặt sóng lớn được tạo ra và lỗ khoan được đưa vào cuộc sống. Đối với một số người đi tìm cảm giác mạnh, khó cưỡng lại sự hấp dẫn của thủy triều. Kayaker, windsurfers thậm chí thường xuyên lướt sẽ cố gắng và tận dụng lợi thế của nó, nhưng mà họ chắc chắn biết rằng những mối nguy hiểm liên kết với nó. Đàn sóng nó sẽ đủ lớn và hạ gục một con nai sừng tấm, nhấn chìm và cuối cùng giết chết nó. Thủy triều bò giữ bí mật chết người khác. Khi chúng đổ vào bãi biển, chúng đặt bùn và các trầm tích khác có thể giữ người trong một cái kẹp chết người. Nếu như bạn đã từng cố gắng bước ra những nền thủy triều này, bạn sẽ nhanh chóng thấy rằng mọi người thực sự không nên làm điều đó. Bùn gần như là một sự nhất quán giống như kem đánh răng vậy. Bạn có thể sẽ bị chìm xuống đến eo. Do đó, không đánh giá cao tốc độ thủy triều lên, bạn sẽ bị kẹt và có khi dẫn đến cái chết. Mỗi năm thì sở cứu hỏa địa phương ở gần Turnagain Arm cũng phải thực hiện từ 6 đến 10 cuộc giải cứu những người bị mắc kẹt trong những nơi bị bùn như thế này và vượt qua thủy triều dữ dội. Chúng tôi đã có những người bị mắc kẹt ở đó, cuốn trôi, nên chúng tôi phải kéo họ ra. Vì vậy chắc chắn có rất nhiều rủi ro liên quan đến việc ở không đúng lúc khi thủy triều đang dâng lên. Lỗ khoan hầu như không phải là thủy triều sát thủ duy nhất trên hành tinh này. Đôi khi một thủy triều cao vô hại có thể biến thành một con quái vật bởi một cơn bão dữ dội. Ở một số nơi trên trái đất, thủy triều cực đoan xuất hiện hàng ngày. Nhưng cũng có những nơi khác trên hành tinh, thời tiết khắc nghiệt có thể làm tăng đột ngột nước và biến các bờ biển yên tĩnh trở thành những mảnh đất di chuyển. Những cơn bão lớn nhất như là bão hay lốc xoáy, đó là hiện tượng áp thấp nhiệt đới. Lực lượng ít hơn hoặc áp lực không khí ít hơn có trên bề mặt đại dương cho phép nước thủy triều dâng lên cao hơn, tạo thành ra những cơn bão hay lốc xoáy. Một cơn bão là sự gia tăng bất thường của nước biển trên mực nước cao thường của nó. Nó bị khuấy động trước một cơn bão lớn như là dông bão hay là lốc xoáy. Một cơn bão lớn kết hợp với nước từ thủy triều cao bình thường tạo ra một trận bão. Nhưng mà khi cơn bão xảy ra, khi mà triều cường và mặt trăng tròn, thì đó là một công thức cho một thảm họa thủy triều khổng lồ. Ngày 29 tháng 10 năm 2012, thủy triều dâng cao do bão Sandy đập vào giữa Đại Tây Dương và Đông Bắc nước Mỹ. Điều làm cho Sandy trở nên tàn khốc là việc bạn cùng với cơn bão lớn này xảy ra ngay tại thời điểm thủy triều lên cao. Hai thứ này được tối đa hóa. Vì vậy mà cơn bão 8 chân này, và bạn đặt nó trên đỉnh của một thủy triều cao thiên văn. Và như chúng ta đã thấy, nó ghi lại các cơn bão ở nhiều địa điểm ở đây.
Cơn bão đã tăng 5 mét tới một số khu vực. Nó gần bằng chiều cao của một tòa nhà 2 tầng. Nước thủy triều quá mức đã bị tràn vào trong và bị mắc kẹt bởi các vịnh hẹp, cửa hút gió và đảo. Ở Tây Nam Long Island, bão thủy triều tràn ngập trên 3 km nội địa. Quan sát từ trên cho thấy cơn thịnh nộ của cơn bão sát thủ. Tới đến năm 2012, cơn bão Sandy là cơn bão thiệt hại thứ 2 được ghi nhận trong lịch sử nước Mỹ. Cơn bão thủy triều tràn vào đã lấy đi bất cứ cái gì trôi nổi, và thật không may đó là những chiếc thuyền. Trong trường hợp này, nó chất đóng ở xung quanh đây. Xung quanh hành tinh xanh, các vùng biển sẽ tiếp tục giận dữ. Nó rút ra bởi lực hút của mặt trăng, khuấy thành những cơn sóng và tung ra bởi một cơn bão quái dị. Đi vào và ra khỏi trận thủy triều cao làm cho đại dương có sự khác biệt đối với những kẻ ở ngoài biển, nhưng chúng ta phải tôn trọng thủy triều.